Xin chào các bạn. Để dễ dàng chăm sóc những cây hoa phong lan luôn có rất nhiều nụ hoa. Cây hồi sinh rất nhiều chùm hoa mới. Hãy chăm sóc cho cây có được bộ rễ khỏe mạnh, lá xanh hơn. Khi cây có được rễ khỏe, xanh tốt thì chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển cành hoa. Có một phương pháp rất hay để thay thế cho cách trồng truyền thống với một loại phân bón hữu cơ rất dễ tìm. Các bạn sẽ tự mình chăm sóc cho những cây hoa lan theo phương pháp rất dễ, và cách trồng này sẽ thay thế cho cách trồng truyền thống. Nó giúp chúng ta dễ chăm sóc cây hơn. Những cành hoa được hồi sinh dễ dàng, rễ khỏe, cây luôn tốt hơn dù là những cây yếu ớt. Lá xanh, cây khỏe. Từ đó sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn có được nhiều hoa. Hoa sẽ luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan luôn phát triển vượt trội. Với cách làm này, sẽ có được hoa lan nở rộ quanh năm. Các bạn hãy sử dụng tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng, là một trong những dưỡng chất rất tốt để giúp cho hoa lan phát triển và được hồi sinh. Và hãy sử dụng 2 tép. Các bạn sử dụng bã cà phê. Khi sử dụng thì bã cà phê các bạn đừng bỏ đi. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất để giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Và chúng ta hãy sử dụng một thìa. Cho vào 500ml nước đun sôi. Hãy chờ cho nước này nguội. Khi các bạn có một cây hoa lan đang bị yếu và kém phát triển, lá đã bị vàng ở gốc, với những cây này chúng ta đừng bỏ đi. Đây là một trong những chất trồng chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Nó đã giữ ẩm nhiều, và nếu chúng ta không biết cách thì nó sẽ bị hư. Hãy bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây. Sau đó hãy kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ bị thối.
Sau đó các bạn hãy gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Những rễ còn tốt như thế này chúng ta sẽ giữ lại. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan, khi các bạn phục hồi thì việc đầu tiên là chúng ta phải làm sạch lá và rễ. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển, nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Sau đó hãy sử dụng khăn sạch và lau khô lại những chiếc lá này. Và cách làm này để loại bỏ nấm hoặc côn trùng còn bám trên lá, giúp cho cây được hồi sinh rất dễ. Sau khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 1 lít nước. Sau đó dùng những miếng bông mềm. Các bạn lau cho các chiếc lá lại một lần nữa. Nó giúp cho những chiếc lá được kháng khuẩn khử trùng. Và đây là một trong những chất hữu cơ rất dễ dàng tìm thấy tại nhà. Hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Khi lá được sạch, cây sẽ trao đổi chất tốt hơn. Cà phê có tính kháng khuẩn nhẹ và chứa rất nhiều dưỡng chất, không chỉ tốt cho hoa lan mà rất tốt cho những cây trồng khác. Sau đó hãy cho nước cà phê này vào. Hãy để trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho những chiếc rễ này được hồi sinh, phát triển rất tốt. Hãy dùng phần còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho hoa lan của các bạn luôn có được những chiếc lá xanh và được khỏe hơn. Và có thể áp dụng cách làm này mỗi tuần 1 lần trên những cây yếu. Các loại côn trùng như nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Mặt dưới của lá luôn được sạch. Vì là chất hữu cơ nên sẽ rất an toàn. Những chiếc lá mới rất xanh và rất khỏe. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây, bộ rễ sẽ được bảo vệ. Hoa lan sẽ luôn xanh
và luôn được khỏe hơn với phương pháp đơn giản và dễ này. Hoặc cũng có thể dùng nó để tưới phun sương cho cây. Sau đó hãy phun trực tiếp cho cây vào buổi sáng. Nó giúp loại bỏ nấm và côn trùng trên hoa lan rất hiệu quả. Những cây hoa lan yếu và chậm phát triển sẽ xanh và được khỏe hơn. Nó sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt với cách làm đơn giản và dễ này. Hãy nhớ phun dưới mặt lá này, vì nơi đây có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Một trong những phương pháp đơn giản để giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh. Sau đó các bạn lấy ra, và đến lúc này những chiếc rễ đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt từ cà phê. Các bạn sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn, và đây là một trong những cách rất đơn giản. Các bạn hãy bôi vào những phần này của cây hoặc những vết cắt của rễ. Nó sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn, và những cây hoa lan của chúng ta khi trồng lại thì nó sẽ không bị thối và được phát triển tốt hơn. Sau đó để cây ở nơi khô ráo thoáng mát trong một ngày. Sau một ngày, khi kiểm tra, thấy những chiếc rễ này đã được khô lại. Và đây là cách để giúp cho rễ không bị thối trong quá trình hồi sinh. Một phương pháp đơn giản. Các bạn sử dụng chậu nhựa hoặc bất kỳ loại chậu nào đều được. Chúng ta cho nước lọc vào. Nếu sử dụng nước máy, các bạn có thể để từ 3 đến 5 ngày. Và với cách làm này, chỉ cần kiểm tra nước ở đây, những chiếc rễ sẽ hút nước lên để giữ ẩm cho gốc cây. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Và nếu có những chiếc rễ bị thối hoặc bị hư thì hãy cắt bỏ và thay nước cho cây. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát và phải có ánh sáng. Phun sương cho cây 3 ngày một lần. Cách làm này để giúp cho cây không bị héo trong quá trình hồi sinh. Một phương pháp rất đơn giản và chỉ chờ cho những chiếc rễ mới. Với phương pháp này, mình đã thực hiện thành công trên những cây hoa lan như thế này. Nó sẽ tạo điều kiện cho những chiếc rễ phát triển rất tốt. Lá xanh, cứng cáp và khỏe mạnh. Nước là môi trường rất lý tưởng để các bạn hồi sinh những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Nó sẽ được những chiếc rễ tốt và khỏe mạnh hơn. Một trong những phương pháp tuyệt vời. Nó giúp cho những cây yếu và chậm phát triển có được những chiếc rễ mới tốt. Khi sử dụng những cách làm như thế này thì rễ sẽ phát triển nhanh. Nó xanh. Những chiếc lá được hồi sinh. Cây hoa lan này lúc trước rất yếu, nhưng những chiếc rễ mới vẫn phát triển rất khỏe mạnh. Phương pháp này sẽ hiệu quả với những cây hoa lan chậm phát triển hoặc những cây đang rất héo.
những chiếc lá héo dần được xanh lại và nó dần được cứng cáp hơn. Lá mới phát triển rất tốt. Và đây là cách để giúp cho những cây yếu và chậm phát triển nó có được những cành hoa. Các bạn có thể sử dụng cách làm này để giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh. Khi chúng ta đặt vào nước thì lâu dần những chiếc rễ sẽ thích nghi với môi trường trong nước, và điều này nó sẽ phát triển được rất nhanh. Hoa lan là loài cây nhiệt đới và hầu như nó phát triển trên mọi chất trồng. Các bạn có thể tận dụng điều này để cho những cây hoa lan nó rất yếu và chậm phát triển thì những chiếc rễ vẫn được hồi sinh tốt hơn và có thể thay thế cho cách trồng truyền thống. Điều rất tốt. Một phương pháp hiệu quả và an toàn. Những chiếc rễ đã thích nghi với môi trường trong nước nên nó đã phát triển theo hướng này rất tốt và rất khỏe. Khi các bạn sử dụng những cách làm này thì nếu có rễ hư hoặc là rễ bị thối thì chúng ta nên cắt bỏ và thay nước cho cây. Đây là cây hoa lan trồng trong nước trong một khoảng thời gian thì nó đã phát triển những cành hoa và rễ có xu hướng sẽ dài lên. Nó đang phát triển rất khỏe mạnh. Và mình quyết định trồng những cây hoa lan như thế này trong môi trường trong nước, hoặc những cây còn rất nhỏ, nó yếu ớt nhưng nó vẫn có được bộ rễ tốt hơn. Các bạn có thể dễ dàng xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và mỗi phương pháp đều có ưu và nhược điểm riêng, nên các bạn hãy lựa chọn một phương pháp. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ để các bạn có thể hồi sinh được những cây hoa lan tốt và khỏe mạnh hơn. Luôn có những phụ đề và mình đã thêm rất nhiều trên kênh, các bạn có thể xem. Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công